đi dọc bờ sông Hàn ngắm cỏ lau trắng muốt ngày đầu đông. Vào đầu đông, những cánh đồng cỏ lau ở Đà Nẵng lại nở bung trắng muốt, phất phơ trong gió, tạo nên không gian yên bình, thu hút người dân và du khách đến thưởng ngoạn. Những ngày này, nhiều bạn trẻ đến dọc bờ sông Hàn check-in giữa đồng cỏ lau nở rộ. Những ngày này, tại các bãi đất trống ven bờ sông Hàn, dọc đường Lê Văn Duyệt, cuối tuyến đường Lê Đức Thọ, Hoàng Sa, quận Sơn Trà là những điểm cỏ lau nở đẹp nhất ở Đà Nẵng. Cứ thường vào cuối buổi chiều, nhiều bạn trẻ lại tập trung bên bờ sông Hàn để cùng chụp ảnh và ngắm hoàng hôn nhuộm vàng những bông lau đang nở rộ. Là người chuyên sáng tạo nội dung trên các nền tảng mạng xã hội, bạn Gia Tuấn, người dân Đà Nẵng, không bỏ lỡ cơ hội để có những khung hình đẹp giữa đồng cỏ lau ngút ngàn. Sau những ngày mưa, tôi cùng bạn bè tranh thủ đến cánh đồng cỏ lau để quay thước phim đẹp đăng lên mạng xã hội. Đối với tôi, cánh đồng lau luôn tạo nên sức hút, đặc biệt vào mỗi độ đông về, khung cảnh nơi đây rất đẹp và hoang sơ, Gia Tuấn chia sẻ. Gia Tuấn, người dân Đà Nẵng, cùng bạn bè đến cánh đồng cỏ lau ghi lại những thước phim đẹp. Không chỉ giới trẻ, nhiều người dân và du khách cũng bị thu hút khi đi ngang qua những cánh đồng cỏ lau đẹp mơ màng. Đứng trước cánh đồng cỏ lau trắng xóa này, tôi như lạc vào một thước phim lãng mạn giữa ngày đầu đông. Không gian yên bình, gió thổi nhẹ nhẹ và những bông lau lay động khiến tôi muốn dừng lại lâu hơn để ngắm nhìn. Chị Mai Linh, du khách từ thành phố Hồ Chí Minh, chia sẻ. Mùa cỏ lau thường chỉ nở rộ từ cuối tháng 10 đến những ngày đầu tháng 11. Vì thế, ai cũng muốn lưu giữ những bức ảnh đẹp trước khi mùa hoa đi qua. Mùa cỏ lau thường chỉ nở từ cuối tháng 10 đến những ngày đầu tháng 11. Cỏ lau nở trắng dọc bờ sông Hàn. Sinh viên Lê Thị Khánh Ly, 22 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, tranh thủ chụp ảnh với hoa cỏ lau trước khi mùa đông đến vào cuối chiều. Ánh hoàng hôn nhuộm vàng những bông lau tạo nên khung cảnh lãng mạn, nhiều bạn trẻ thích thú tạo dáng chụp hình bên những bông lau, nhiều người dân và du khách bị thu hút bởi những cánh đồng cỏ lau trắng muốt dọc bờ sông Hàn, nhiều người dân dừng lại chụp ảnh khi đi ngang qua đồng lau phía chân cầu Thuận Phước, thành phố Đà Nẵng. Đi dọc bờ sông Hàn ngắm cỏ lau trắng muốt vào những ngày đầu đông quả là một trải nghiệm đáng nhớ tại Đà Nẵng. Đây là khoảng thời gian cỏ lau nở rộ và đẹp nhất. Bạn sẽ được chiêm ngưỡng những cánh đồng cỏ lau trắng muốt trải dài ven bờ sông Hàn, tạo nên một khung cảnh lãng mạn và thơ mộng. Ánh nắng dịu nhẹ vào buổi sáng sớm hoặc chiều tà sẽ giúp bạn có những bức ảnh đẹp lung linh với cỏ lau. Dọc đường Lê Văn Duyệt, con đường này có nhiều bãi đất trống với cỏ lau mọc tự nhiên, rất thuận tiện cho việc chụp ảnh. Cuối tuyến đường Lê Đức Thọ, Hoàng Sa, quận Sơn Trà, khu vực này có những cánh đồng cỏ lau rộng lớn, bạn có thể thoải mái thả mình giữa thiên nhiên. Các công viên ven sông Hàn, một số công viên như công viên 29/3, công viên Asia Park cũng có những góc nhỏ trồng cỏ lau, bạn có thể kết hợp tham quan và chụp ảnh.